À, tôi lại tiếp tục nói tới vấn đề nhân quyền. Tức là ở đây á, là chúng tôi cho người dân cái quyền có ý kiến, là ý kiến ở chỗ văn phòng đoàn đại biểu quốc hội đó, ý kiến ở chỗ bộ ngoại giao đó, chứ chúng tôi không có cho người dân là tổ chức biểu tình hay là chống đối những cái dược lực gì đó. Mà nếu cái dược lực gì đó của chính phủ ra đó, nếu mà không hài lòng ở cái gì đó thì người dân được quyền có ý kiến. Vậy là tránh cái tình trạng lộn xộn, khi mình huy động biểu tình đó thì nó sẽ tổn thất về huy động biểu tình đó thì nó sẽ tổn thất về kinh tế. Rồi còn chưa kể đến những cái thành phần khác á, họ sẽ chen tay vô đó để mà họ tạo nên mình những cái cuộc biểu tình, thì có thể gọi là đẫm máu, có thể là gọi là đổ máu. Tại vì sao? Tại vì những cái thành phần biểu tình đó, họ sẽ chống đối lại lực lượng chức năng, lực lượng cảnh sát đó, là đôi khi nó sẽ đổ máu đó. Mà tôi xây dựng một cái mô hình nó gọi là theo cái tiêu chuẩn gọi là dân tộc. Nó chỉ gói gọn ở trong một dân tộc thôi, tức là anh ở nước ngoài anh không thể nào chọt vô được. Thậm chí ở đây tôi cho người nhập cư mà khi anh mang quốc tịch Việt Nam rồi á, anh là người của dân tộc Việt Nam, anh được quyền có ý kiến đó. Tức là tôi xây dựng gói gọn trên cái tầm dân tộc, nghĩa là không ai có quyền mà chọt vô đó chứ. Tôi nghĩ cái mô hình này cũng rất là hay á, mà các anh chị ở thế giới tư bản cũng nên xem xét. Ở đây xem xét là tôi không bắt các anh chị phải học theo, tùy các anh chị. Thì các anh chị thấy cái gì mà cảm thấy mà các anh chị áp dụng được á, thì các anh chị cứ áp dụng. Ở đây là mình là gọi là mình giao lưu với nhau. Tôi có cái gì hay thì tôi nói ra để cho các anh chị cùng nhau bàn bạc, vậy thôi. Thì cũng giống tôi, cũng giống như những người dân khác thôi. Họ sẽ không, tôi sẽ nghiêm cấm cái chuyện xuyên tạc, là tôi có cái gì hay tôi nói ra, ý kiến gì đó hay dở cũng được, nhưng mà không được huy động nhiều người đi biểu tình. Bởi vì sao? Tôi cấm những cái người mà trong đạo đó, những cái người làm lãnh đạo một mối đạo mà nhảy vô chính trị là tôi không cho phép làm chuyện đó. Thấy không? Tức là anh được quyền cử những cái người trong đạo của anh tham gia quốc hội, nhưng mà anh lãnh đạo cái mối đạo đó là anh không được nhảy vô quốc hội. Tại vì nếu mà chặt ý anh rồi, không, anh huy động cả cái mối đạo của anh để mà đi biểu tình hoặc là đi chống đối thì đất nước sẽ rối loạn liền, kinh tế sẽ bị sa sút trì trệ liền, sẽ giảm xuống liền đó. Cái độ tăng trưởng nó lẽ năm nay đi được 5% đi, cuối cùng sao biểu tình chống đối quá chừng luôn, cuối cùng thì còn có 3% thôi. Tức là tổn thất cho tất cả mọi người chứ không phải là tổn thất cho ai. Những cái biểu tình nó không có mang lại cái gì hết, những cuộc biểu tình mà nó chỉ làm lợi cho những cái người lợi dụng cái cuộc biểu tình đó thôi, để mà chống đối nên những cái gọi là những cái chính kiến gì đó mà người ta lại không có ý kiến, người ta lại không lại trực tiếp cơ quan công quyền người ta có ý kiến, người ta lại huy động người dân để đi biểu tình đó. Cái chuyện sai trái nó nằm chỗ đó đó. Ở đây tôi mở cho có ý kiến, tức là anh không thích thì anh có ý kiến, chứ tự nhiên anh bây giờ tôi cho anh có ý kiến, anh không có ý kiến rồi anh huy động người dân biểu tình hả? Là lý do là sao? Phải không? Rồi anh ẩn ở trong số đông con người đó, làm sao tôi bắt hết được? Buộc lòng tôi phải cho cảnh sát ra để mà trấn áp. Trấn áp ở đây không phải là đánh đập, nhưng mà cảnh sát ra để mà chặn lại cái dòng người biểu tình, để mà kiềm chế họ quá khích. Rồi sau khi mà có mặt cảnh sát rồi là các anh lại đả kích cho họ, ném đá gì đó hoặc trọi bom xăng gì đó. Rồi cảnh sát không lẽ họ đứng ở đó họ chờ chết? Buộc lòng họ phải ra chạm với cái anh, buộc lòng phải đánh nhau thôi chứ làm sao giờ? Phải không? Biểu tình là nó dở ở chỗ đó, đó chứ không phải chơi đâu. Thế giới tư bản phải không? Khi mà các anh chị lấy lại được quyền điều hành rồi phải không, các anh chị bắt đầu làm cho dân chủ rồi phải không, là các anh chị nên thâu lại cái phần đó. Chứ bỏ tự do cái phần đó là tôi không tin các anh chị sẽ không yên ổn một ngày nào hết trơn. Người ta sẽ quậy cho các anh chị tưng lên luôn, chứ không phải chơi đâu. Nói thiệt, khi mà các anh chị mà ổn định rồi các anh chị nên nghĩ tới cái vấn đề đó. Bề ngoài á thì nói là như vậy, nhưng mà những cường quốc với nhau rồi họ mạnh lắm, họ dư tiền mà các anh chị, họ dư tiền lắm của họ sẽ ngồi họ gình các anh chị đó. Đó, biết đâu cái vị thế của các anh chị hôm nay như nước Mỹ là số 1 đi, ngày mai sẽ tuột xuống số 2 không chừng, mình hên xui. Tức là các anh chị rối loạn nội bộ, các anh chị không chạy nổi kinh tế. Thì một lần biểu tình bao nhiêu? 10.000 người, 20.000 người, các anh chị tổn thất bao nhiêu? Đúng không? Kinh tế tăng trưởng vốn dĩ như bây giờ năm nay tăng trưởng 7%, của cuộc còn có 5%. Đó là các anh chị chậm lại cái nhịp kinh tế là tôi qua mặt liền. Ở đây Việt Nam tôi qua mặt liền. Nếu mà tôi như bây giờ tôi với nước Mỹ giả sử như đang ở trong cái tình trạng gọi là đối nghịch đi, tôi sẽ chọt cho nước Mỹ không có tăng trưởng kinh tế được, để đây tôi vượt qua, tôi chiếm cái vị trí số 1. Không, tôi nói thiệt, cái đó là cái chuyện đó có thể xảy ra đó chứ không phải chơi đâu. Khi mà kinh tế bắt đầu đại đồng rồi đó là họ sẽ chọt vô cái chuyện đó. Họ sẽ cho các anh chị là chó gà không yên luôn đó, trong nhà các anh chị thôi. Các anh chị đâu làm gì được họ đâu, dân chúng các anh chị biểu tình các anh chị qua thưa người ta.
không? Ví như bây giờ tôi nói bây giờ tôi người Việt Nam đi, tôi chọt nước Mỹ đi đó, mà dân Mỹ biểu tình, không lẽ các anh chị đi qua thưa nước Việt Nam nghe nó chết quớt, nó đâu có ăn nhập vô đâu đâu, Việt Nam Mỹ Mỹ có dính dấp gì đâu, mà đồng ý là người ta chọt mình đó, mình đâu có thưa người ta được, phải không? Cái dễ cho đó. Nhưng mà mình không thể nào mà không cho người ta có ý kiến, mình cấm người ta không được ý kiến là mình sai, phải không? Cũng giống như mình cấm báo chí không được đăng tin là mình sai, mình cho phép đăng tin nhưng mà anh không được xuyên tạc nha, anh phải đăng đúng nha, người ta nói sao thì anh ghi vậy thôi, phải không? Chứ anh không có được lợi dụng cái gọi là cái lời nhà văn nói láo thì nhà báo nói thêm nữa, anh không có thêm bớt cái chuyện của người ta được, mà ở Việt Nam có cái câu đó đó, nhà văn thì nói láo, nhà báo nói thêm, phải không? Người ta nói ABC, cái anh ra ABC phẩy, anh phết thêm cái dấu phẩy để làm gì, là cái đó là anh bóp méo sự thật, anh xuyên tạc người ta rồi đó, là tôi không có chấp nhận chuyện đó. Nhà báo nào mà quy định cái quy định đó mà bị bóp méo rồi phải không, mà vi phạm phải không, là tôi dẹp cái nhà báo đó liền, tôi dẹp cái tòa soạn đó liền. Anh xuyên tạc hay làm gì, mà anh xuyên tạc thì tôi không cho anh đăng tin chính trị nữa, anh đăng kinh tế, anh muốn làm gì đó anh làm, tôi sẽ cấm luôn cái chuyện đó, không cho phép anh đăng tin chính trị nữa, vậy thôi. Nghĩa là người ta nói sao anh cứ để yên vậy, anh phỏng vấn cái ông ABC nào ổng xuyên tạc phải không, anh cứ để đúng cái tên ổng vô, ổng nói vậy đó, thấy không? Mà không phải là các anh nói thì tôi mới chấp nhận được, chứ các anh lợi dụng cái cơ quan gọi là ngôn luận quốc tế rồi các anh xuyên tạc người ta là không được, không có chấp nhận được đó. Còn đối với biểu tình đó là tôi tuyệt đối cấm, không cho. Ở đây tôi mở cho ý kiến, tức là tôi tiếp thu ý kiến, tôi tiếp nhận ý kiến dưới mọi hình thức đó. Nhưng mà biểu tình là tôi nghiêm, là không cho, tại vì nó tổn hại kinh tế, phải không? Mà cái lợi ích kinh tế, một khi kinh tế mà nó sa sút rồi nó sẽ tổn hại cho nhiều người khác nữa. 20 người biểu tình thôi, 20.000 người biểu tình thôi, nó sẽ ảnh hưởng trên dưới 100.000 người, nào gia đình của người ta, phải không? Anh tổn thất cái công ăn việc làm nè đó, bữa đó anh không làm ra thành phẩm nè, rồi công ty họ bị gớt đơn hàng nè, họ đâu có giao kịp, tại vì các anh chị biểu tình đó, rồi ảnh hưởng này, giao thông nè đó, kẹt đường nữa kia, anh chị đứng bít hết trơn, người ta đâu có đi tới đi lui được, hàng hóa người ta đâu có lưu thông được, nó tổn thất đủ thứ hết trơn. Chỉ vì sao, chỉ vì cái chính kiến thôi, thì ở đây tôi mở cho có ý kiến rồi, mắc mớ gì mà không nói mà đi biểu tình, không? Biểu tình một cái thôi, một năm mà biểu tình 2 lần thôi là tôi nói rồi đó, là cái gì cái đất nước đó chắc chắn là phải giảm sút kinh tế thôi, chứ không có đường nào mà tránh khỏi đâu, tại vì dân chúng biểu tình. Còn chưa kể anh không kịp đơn hàng người ta đi thưa anh nữa, tại vì người ta không quan tâm cái lý do. Không, anh chạy sao mà cho kịp thì thôi, chứ đây người ta không quan tâm, là kể như một lần biểu tình thôi là tổn thất kinh tế là kể như là không có đếm xể luôn đó, nó tùm lum hết trơn đó. Mà còn chưa kể những thế lực bên ngoài người ta chọt nữa, anh đừng tưởng anh mạnh người ta không dám chọt nha, người ta chọt anh ta đâu có nói cho anh biết, không? Chỉ là một cái cuộc biểu tình bình thường thôi, sao anh biết được người ta chọt anh không đó. Hàng vô cái chỗ đó mà bây giờ hai bên đi, tôi cho người Mỹ nhập vô Việt Nam đi, nhập tịch vô Việt Nam đi, người Mỹ lại cho nước Mỹ lại cho Việt Nam, người Việt Nam nhập tịch vô nước Mỹ đi, lại bước chân vô chính trị, người Mỹ lại bước chân vô chính trị Việt Nam, người Việt Nam lại bước chân vô chính trị nước Mỹ, thì các anh chị nghĩ sao, họ mà chịu chọt hả? Các anh chị banh xác luôn, chứ anh chị vẫn chơi hoài. Thấy không? Tức là ở đây tôi, ở cái nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới là tôi mở cho tự do ở một ngưỡng nhất định, ví như á là tự do về trẻ em đi, phải không? Tôi mở ở một cái ngưỡng nhất định, khi mà anh tốt nghiệp đại học rồi á, là anh mới gọi là một người trưởng thành, là anh đã va chạm hết rồi, lúc đó tôi mới cho anh tự do. Chứ còn mà từ 18 tuổi mà cho tới 25 tuổi là cái dòng đó vẫn còn đang bị kèm kẹp, nhưng mà không có gắt gao bằng cái từ hồi 0 tuổi cho tới 18 tuổi, phải không? Nó rõ ràng mấy cái chuyện đó ra, chứ tôi không bước dây thả tốt như bên thế giới tư bản, phải không? Lỡ bị người ta xúi dục đồ này kia sao. Ở đây tôi cũng mở bay dâm vậy đó, tôi vô hợp tác xã tôi quy định ngặt nghèo, phải không? Tôi không thu thuế thiệt, nhưng mà tôi thu cái tiền kiểm định sức khỏe, kiểm tra sức khỏe định kỳ, phải không? Ai muốn làm thì ra đó đăng ký, mà tại sao lại làm mới được, chứ đâu phải ai muốn làm cái này nhào ra làm đâu. Rồi trong tất cả các ngành nghề các anh chị không làm được cái nào chứ anh chị ra làm này. Thế khi mà ra đó đăng ký rồi người ta lại có những cái bài chắc chắn, khi mà anh vượt qua được những cái bài chắc chắn đó đi, phải không? Nghĩa là anh vẫn còn cương quyết, sau cái bài chắc chắn đó anh vẫn còn cương quyết là muốn đi làm thì người ta mới chấp nhận, phải không? Để đề phòng khi những cái chuyện mà rủ ghê nhau đó, những cái chuyện gọi là lôi kéo đó,
Không, những cái chuyện vừa mới thất nghiệp 2 ngày thôi ra đường đứng đó, cái chuyện đó là tôi cấm tuyệt đối. Tức là anh phải vượt qua được những cái điều kiện tôi cho phép thì tôi mới cho làm. Không, tôi mở là mở, nhưng mà trong một cái chừng mực, chứ không phải là mở là thả tuốt như bên thế giới tư bản, là tôi không phải vậy. Nhưng mà các anh chị nhớ, các anh chị nên nhớ là văn minh là nó ở trong một cái chừng mực nhất định. Ở những cái tệ nạn xã hội như cờ bạc đi, mại dâm đi, đó, nó ở trong một cái chừng mực thì mới gọi là văn minh. Chứ còn mà các anh chị mà thả tuốt luôn, không ai muốn ra đường đứng đứng thì tôi không có tin là văn minh đâu các anh chị. Một khi mà thất nghiệp thôi, có thể tăng cao lên một chút xíu thôi, là cái tỷ lệ người đứng đường sẽ tăng lên luôn, tăng lên theo cái tỷ lệ thất nghiệp đó. Thì làm sao gọi là văn minh? Rồi mình thu thế là dựa trên cái thân xác của người phụ nữ. Cái tiền đó tôi ăn không có vô, rồi tôi nói thiệt á, tôi thà là đi xin tiền của người ta, nhưng tôi không có tiền tôi qua nước Mỹ tôi xin, chứ đừng tôi mà thu cái tiền đó là tôi không ăn rồi đó, tôi ăn không vô rồi đó. Bởi vì tại sao mà tôi không không cho thu thế cái phần đó, mà là chỉ thu tiền kiểm tra sức khỏe định kỳ thôi. Mình phải rõ ràng cái phần đó ra. Mình phát triển phải có một chút nhân văn, phải có một chút đạo đức nữa mới được. Chứ mình bước dây thả tốt quá, mình nói tự do là văn minh mà không phải. Cái gì vừa thôi các anh chị, nhiều quá nó bị ung thư. Đó là cái nguyên lý đó. Cái câu mà em tôi nói đó, cái gì vừa đủ là tốt, mà quá rồi phải không là nó bị ung thư đó. Tức là đây tôi cũng tự do như các anh chị thôi, tôi giống hệt các anh chị không có gì khác, nhưng mà trong một trạng thái kèm kẹp, kèm kẹp vừa phải, tự do cũng vừa phải, chứ mình không bước dây thả tốt à. Nó khác nhau chỗ đó đó nha, chứ không phải chơi đâu. Mà các anh chị muốn văn minh rồi á, nề nếp á, thì nó lại không gò bó quá, nhưng mà nó không tự do quá, nó cầm chừng vậy đó. Giống như chính phủ kìm những người đại tư bản đi, thì người ta lại không cấm những người đó, không cho làm ăn. Giống như là ông Cáp Mát thì ông không cho làm ăn, nhưng mà trước đây tôi làm chung, tức là để tôi ngăn chặn cái tình trạng anh trốn thuế, tình trạng anh đè đạp những người khác. Tại vì có cái mặt tôi ở đó, cái mặt chính phủ ở đó, anh đâu làm được, phải không? Tức là mình vẫn có kèm nha, cái đó là vẫn có kèm chứ không phải là không kèm đâu, kèm kẹp đâu qua, nhưng mà không cấm, vẫn làm chung, tôi anh làm chung mà. Thấy không? Còn tôi nhanh năng những người vô sản lên là tại sao? Tại vì tôi tránh những cái cuộc đấu tranh giữa những người tư sản và những người vô sản. Thấy không? Và tôi cho những người vô sản thấy rằng là anh có tài đi thì anh lên, ở đây tôi ủng hộ, tôi hỗ trợ. Vậy là các anh chị đã thoát được một cái cuộc chiến tranh. Rồi khi mà anh lên rồi á, thì có cái mặt tôi ở đó, tôi lại kèm anh tiếp. Không? Còn giống như cái nghề mai dâm tôi đưa vô hợp tác xã. Bây giờ mỗi huyện đó, huyện nào có mai dâm sẵn rồi đó thì tôi đưa vô hợp tác xã. Không? Hàng tháng phải tới chỗ tôi trình báo. Tới chỗ tôi là tới đâu? Tới chỗ chính phủ, chính quyền sở tại đó trình báo. Không? Kiểm tra sức khỏe định kỳ chứ đâu có trốn được. Còn ai mà muốn gia nhập thì phải ra đó chính quyền sở tại để mà đăng ký gia nhập, chứ đâu phải cái chùa, phải không? Mà thậm chí cái chùa đi chăng anh vô anh cũng phải chào ông hòa thượng, ông phải hỏi ông hòa thượng tiếng, phải không? Thậm chí cái nhà thờ đi chăng nữa thì chỉ mở cửa vào thứ bảy chủ nhật thôi, còn những ngày khác không mở cửa. Thấy không? Các anh chị thấy rõ ràng không? Người ta đồng ý là người ta đạo đó, nhưng người ta chỉ mở cửa trong những cái ngày nhất định thôi, chứ không phải là gọi là người ta đại trả được. Nó rõ ràng mấy cái chuyện đó. Rồi thì có gì để video clip kế tiếp đi, rồi tụi tôi sẽ nói tiếp. Rồi chào các anh chị, chúc các chị thành công.